Cái này là giá hẹ với củ sắn, tí nữa sẽ bỏ vào trong nhân bánh xèo. Cái này là tép với thịt bằm, tí nữa cũng bỏ vô trong nhân, thì nhân bánh xèo thì nó sẽ có rau và thịt, thì nãy là phần rau sống, còn cái này là thịt đã xào sẵn, làm chín sẵn để tí bỏ vô cho nó nhanh. Đây là một bánh xèo nhà mình làm, thì ở nhà mua bột pha sẵn về làm thôi chứ không có tự pha, tại vì cũng không biết pha nữa, cái này đơn giản hơn. Bây giờ là tới bước pha bột. Cái này 1 lít nước nè, rồi pha đổ nước cốt ra đủ như đó là đủ, thêm chút xíu nữa. Có bên lường hả? Lương. Mình dắt mấy nước, 2 nước này. 2-3 nước gì hết cái đó cho đầy cái thau này rồi thôi. Tại vì không ấy cũng bỏ nước lạnh vô. Sáng mẹ mua đi dừa 200g. mình bỏ dầu ăn vô nữa không? Con nhớ anh bỏ dầu ăn vô nữa không? Dầu ăn bỏ sau cùng để nó không tan bột. Có chừng 2 muỗng dầu, muỗng canh nó muỗng nhỏ, để chừng 15 phút cho nó nở bột. Đổ 15 phút tới nửa tiếng cũng được, không sao chứ. Đừng để lâu quá, đừng để suốt ngày. Cái này là rau sống ăn bánh xèo, mình có cải xà lách và rau thơm các loại. Thì cái này là rau thơm, giúp cá, húng lủi, không có quế, mình thích quế mà không có quế rồi. Ngoài ra ăn bánh xèo còn phải có cái này là cải xanh. Cải xanh này khi gói nó có cái mùi hơi hăng hăng đắng đắng, ăn rất là đặc trưng mà nó ngon. Dưa leo ăn kèm, tại vì mẹ mình thích ăn dưa leo. Ngoài mấy cái rau cơ bản như vậy để ăn bánh xèo ra thì mình còn có thể ăn thêm những cái loại rau khác, chẳng hạn như đọt xoài, lá mận, lá cát lồi, rồi rau rừng chẳng hạn. Nhưng mà những cái này là rau cơ bản để ăn kèm với bánh xèo. Thì nói chung là ở miền Tây thì ngoài vườn có rau gì thì cứ hái vô ăn thôi, nhưng mà nó lại ngon. Cái đầu đổ thử được chưa nha.
chứ chưa có thành công. Nhiều khi đạt, nhiều khi không đạt. Lấy cái chén làm gì? Hứng. Chưa được thu. Thay vì lá chuối, không có lá chuối thì là lót này Để xanh. ăn luôn. Múc sẵn muỗng vậy. Ừ. Cái sao cái dừa ha, cái dọn ha. Cái xèo bể tới bây giờ 30.000, 35.000 cái. Thì nói chung là ăn cái thì nó làm mỡ dầu nhiều quá, ăn cái là no rồi, ngán rồi. Đẹp hơn máy này. Sao coi vợ cho đổ nè. Coi rồi. Xèo lon bóc. Cái này ăn. Ăn rồi tử vợ. Hai lập tới 22 cái. 22 cái rưỡi luôn, cái này là rưỡi. Cái này đổ mỏng rồi. Da ăn béo. Biết á.
xà lách cho thoải mái cho nó ăn cho đã. Chuyển mưa tới rồi, ăn trưa xong cái chờ chuyển mưa luôn. Đó. Khoai lang mày hấp luôn hả? Buổi chiều trời mưa cho nên bây giờ tối có con ốc sên nó bò vô phòng nè. Hello. Bye bye. Đổ xíu nước nữa vô mẹ, nãy chưa kịp bấm quay nữa. Tọt bự bự chứ, cho nó dễ đổ. Nấu vậy cho con thấy em con quay dễ.